dùng cái cụ miêu hay là ghiêu á, thì cái cung nó như thế này, và nó phải tuân thủ cái đặc điểm của từng phân đoạn, và chính xác cái hình dáng của cái cung nó phải như cái hình bên cạnh đó. This is the reason why this art is so powerful for finishing your cake. Đó là lý do tại sao á, cái cung miêu kiêu á, nó là công cụ rất là mạnh mẽ, rất là mạnh để chúng ta có thể hoàn tất cái ca. Because you control carefully the vertical dimension in và nếu như chúng ta có thể kiểm soát cây kích thước dọc, cây chiều đứng tốt, cẩn thận tốt. And this is the coordination that we usually do in most of our cases when we use get prescription. So it's something. Và chúng ta có thể dùng cái Ricket prescription, tức là hệ thống góc độ của Ricket, thì nó sẽ trông như thế này. Another view. So coordination is important. Và đây là cái sự điều phối. So basically, we are vertical entities, as I just mentioned. Jesus' life. Cho nên ở đây thì chúng ta thấy cái so sánh cái mức độ của cái khuôn mặt nó tăng trưởng như thế này đây. To explain crowding, for example. Chúng ta hãy giải thích cái hiện tượng mà chen chúc. There's a material from this Japanese doctor Oi. Thì cái phần này là lấy từ cái tư liệu của một bác sĩ người Nhật tên là Oe. This doctor studied the germs of the teeth when the newborn babies, and he observed that the germs are crowded when the baby is born. Người nghiên cứu các cây mầm răng ở một đứa bé mới sinh ra, và thấy ngay cả đứa bé mới sinh thì các cái mầm răng nó cũng nằm lộn xộn chen chúc. So everybody born with a super crowding inside the bone. Mọi người sinh ra đời đều có các cái mầm răng nó rất là chen chúc, nó siêu chen chúc ở trong cái hàm của mình. So the question here is how do this crowding disappear? Và câu hỏi đặt ra là cái tình trạng chen chúc này tại sao về sau nó biến mất? Nó biến mất là theo cái cách gì, cái cơ chế gì? The answer, of course, is because of growth. Là câu trả lời nằm ở chỗ là do sự tăng trưởng. But what kind of growth? Nhưng cái gọi tăng trưởng gì? In what direction? direction? Tăng trưởng nào? Theo cái hướng nào? So you see that from 7 months fetus to 8 months, 9 months, the crowding slowly disappears. Và chúng ta thấy từ trong cái thai 7 tháng, 8 tháng, 9 tháng thì cái sự chen chúc nó giảm dần và biến mất. And this is what happened. And the crowding disappears because we grow. When we grow basically in the vertical dimension. Cái sự chen chúc đã biến mất là do chúng ta tăng trưởng, mà trong cái sự tăng trưởng đó là tăng trưởng theo chiều đứng. Is the transverse dimension plays here an important factor? Yes, sure. But the most important factor is the vertical dimension growth. Câu hỏi là cái sự tăng trưởng theo chiều ngang nó có đóng vai trò gì ở đây không? Có. Nhưng mà cái phần lớn, cái phần chính của cái sự tăng trưởng mà đóng góp cho cái việc mà giải chen chúc của các mầm răng là do sự tăng trưởng theo chiều đứng. Here's the sequence of treatment. This is from Professor Slavichek material. Đây là cái hình ảnh mà nói đến cái về sự tăng trưởng, về sự thay đổi mà lấy từ tài liệu của thầy Slavichek.
So when we increase the vertical dimension of the posterior teeth, slowly the crowding disappears. Dạ. Khi người ta làm cái sự tăng cái phía sau sự mọc răng phía sau bằng những cái mão này, tăng dần thì người ta thấy cái sự chen chúc đã biến mất. So when I see crowding, we have a combination of factors telling me that the vertical dimension is not so good. Dạ, cho nên khi mà tôi gặp tình trạng chen chúc thì tôi suy nghĩ rằng, tôi biết rằng là cái vấn đề, cái kích thước dọc của cây người đó là có vấn đề, cái sự phát triển, sự tăng trưởng theo kích thước dọc là có vấn đề. And here is another case telling us that when we change the vertical dimension, we can solve the problem. Cho nên đây là một cái ví dụ khác là khi chúng ta thay đổi, chúng ta tăng cái kích thước dọc thì cái chúng ta giải quyết được cái vấn đề chen chúc. Here's another picture. And you can use the fixed appliances to help you to do it. Yes, of course. Dạ, chúng ta có thể dùng cái cục cố định để giúp chúng ta không? Đúng rồi, tất nhiên rồi. Combination of fixed appliances, you can also use therapeutical crowns on top of deciduous dentition to help you this change. Chúng ta có thể kết hợp các cái loại khí cụ khác nhau, nhưng mà một cách là chúng ta có thể là dùng những cái mão mà mang tính cách trị liệu để giúp ở trên các cái răng sữa, răng cố sữa để giúp chúng ta tăng cái kích thước dọc phía sau. In the vertical dimension, I mean. Okay, so little by little, the bones are adapting. Và dần dần là xương nó sẽ thích nghi. Let's see this case. This is material from Professor Sato, just to explain crowding to you guys. Và cái này là cái tài liệu của bác sĩ Sato, để tôi lấy cái ví dụ này để làm rõ thêm cho các bạn. I have cases similar to this, and I will show as well. So look at this class 2. Thì đây là cái ca hàng 2. This patient has closed bright, let's say a locket joint on the patient's left side. The patient cannot open the bite. Là cái khóa đóng, close lock ở cái phía bên tay phải của bệnh nhân. And the severe crowding. In the situation here is that I want to point you attention to you guys. When you see super crowding, chen chúc rất là nhiều. Think with me. When I see super crowding like this, and you extract for a bicuspid, và hãy suy nghĩ cùng với tôi, khi chúng ta gặp cái tình trạng chen chúc như thế này và chúng ta nhổ các răng cổ nhỏ, you will assume to yourself that it will not change anything on the bones. Thì lúc đó thì chúng ta cho rằng nếu chúng ta đã quyết định nhổ răng cổ nhỏ thì coi như chúng ta giả định là chúng ta cho rằng chúng ta không thay đổi cái xương gì hết, chúng ta chỉ thay đổi được cái răng mà thôi đó. You will assume to yourself that I will not change the mandible position in space. Và chúng ta cho rằng nếu chúng ta chọn cách nhổ răng thì chúng ta sẽ không thay đổi cái xương hàm dưới trong không gian, không thay đổi cái sự thích nghi của xương hàm dưới. Nếu chúng ta chấp nhận như vậy thì chúng ta nhổ răng. Indirectly speaking, you are considering this habitual bite as normal. Dạ. Thì có nghĩa rằng
là chúng ta xem cái tình trạng mà cái khớp cắn nó bình thường là cái mục đích, tức là cái chỉ cần khớp cắn bình thường mà thôi. Do you understand? I think so. Huh? So it means if I struck, I will maintain this environment. I would just change the teeth, not change the bone. Cho nên nếu như mà tôi nhổ răng thì tôi chỉ là thay đổi răng, sắp xếp cái răng thẳng lại thôi. Chúng ta không thay đổi cái môi trường xung quanh, không thay đổi vị trí hàm dưới, không làm cho hàm dưới thích nghi gì hết. Tức là chấp nhận cái khung xương xung quanh là như vậy, chỉ đổi cái răng mà thôi. So super crowding, and you see teeth in class 1. When you look from the occlusal picture, you see a crowding in both jaws is dramatic. Thì ở đây là tình trạng chen chúc rất là nhiều. Nếu nhìn từ phía mặt nhai, chúng ta thấy mức độ chen chúc rất là lớn. And you see panoramic, it's very visible. Chúng ta nhìn cái phim toàn cảnh thì thấy rất là rõ. Occlusal plane is very inclined in those both sides, left and right. Và cái mặt phẳng nhai nó dốc, tức là nó nghiêng từ sau á, nó nghiêng ra trước xuống dưới rất là nhiều ở cả hai bên. And all posterior teeth are meso-inclined. Các răng ở phía sau nghiêng gần rất là nhiều. When you see the patient is open and closed bite, and left and right side, and one side is not moving. Thì chúng ta thấy khi bệnh nhân chụp cây X-quang của khớp á, ở trạng thái há miệng và ngậm miệng, thì chúng ta thấy ở phía bên tay phải thì nó không có cái sự di chuyển. It's the patient right side, as I see here. Cái phía bên tay phải, cái khớp thái dương hàm bên tay phải nó không có cái di chuyển được nhiều. So this is the configuration. And now, one important thing that I have been studying a lot during those past years is to use the articulators to visualize the case better. Và có một cái mà tôi thấy và tôi đã ngộ ra là cái việc dùng cái giác khớp nó giúp chúng ta rất là nhiều trong việc mà hình dung ra được cái tình trạng của khớp cắn, để nhìn cái khớp cắn tốt hơn, đó là dùng giác khớp. And also help you to plan the case. So when I come back to Vietnam, I want to teach you how to use this. Và cái giúp chúng ta có thể lập kế hoạch điều trị bằng cái giá khớp. Và khi tôi quay trở lại Việt Nam, tôi sẽ giúp các bạn, sẽ dạy cho các bạn cái cách dùng giá khớp để giúp chúng ta lập kế hoạch điều trị. This is so good because you can see clearly all the patient problems, much better than look to the x-rays. The x-rays tells you a lot, tells you dramatically important information. But when you look to the patient mounted on articulators, very well mounted, you can see everything. You compare to the information you see in the x-rays. Chúng ta nhìn vào cái X-quang, chúng ta thấy rất là nhiều thông tin. Nhưng mà có cái khi chúng ta nhìn trên giá khớp thì chúng ta sẽ thấy là thêm rất là nhiều thông tin nữa giúp chúng ta lập kế hoạch điều trị. Mặc dù là cái X-quang cũng có thể cho chúng ta có rất là nhiều thông tin rồi. And here it's clear to see that the occlusal plane is very, very. Trong trường hợp này đây chúng ta thấy mặt phẳng nhai rất là dốc, và từ sau nó ra trước thì nó chạy xuống dưới. And this way, you can suspect the upper teeth is very poor erupted. Và trong cái này chúng ta có thể là dự kiến rằng là các cái răng sau hàm trên nó mọc rất là kém. And you can also visualize that the lower posteriors are meso-inclined. It's very easy to visualize. Và chúng ta cũng dễ dàng thấy là các cái răng sau hàm dưới nó nghiêng gần rất là nhiều.
And when you look from inside, you cannot see any occlusion. This is almost everything is on the air. There's very little premature contacts. Dạ. Và cái chúng ta nhìn ở phía trong, nhìn phía sau của cái mẫu hàm á, thì chúng ta thấy là không có cái sự tiếp xúc của các răng. Các cái múi răng mà đáng lẽ nó tiếp xúc với nhau thì các cái răng đó nó nằm chơi vơi trong không gian, có nghĩa là cái tiếp xúc sớm nó rất ít. Frontal X-ray is important as well. X-quang mà mặt thẳng á, thì nó rất là quan trọng. And also axiography, if you are capable to use, if you have this machine, it's very useful. Và cái trục đo trục cái lồi cầu nó rất là quan trọng, nó rất là hữu ích nếu chúng ta có thể là có cái dụng cụ này. Patients impossible to open. And another exam very important to use is the magnetic resonance image, the MRI. Một cái showing you where is the disc. Quan trọng nữa đó là cái chụp MRI. Chụp MRI nó có thể cho chúng ta biết được cái vị trí của cái gì hết. Just one second, my phone. Để thầy chỉnh lại cái phone của thầy. My Can you hear me? Yeah.